Hôm nay mình sẽ tổng vệ sinh đuôi nóng Toshiba. Bây giờ mình sẽ tháo cái đầu này trước, xong tháo cái dàn áo xung quanh nó, tháo cánh quạt ở trong ra và rồi vệ sinh. Để tháo cái nắp chụp này ra thì mình phải loại bỏ 5 con ốc ha. 1 2 3 này 4 5. Lấy này lên. Xong đó là 6 7 8 9 10. Đó. Để tháo bung cái máy này ra trong ngoài 10 ốc ha. Rồi mình sẽ làm nha. Rồi sau đó mình muốn giờ mình tháo cái bọt này ra ha. Một là mình tháo cánh này ra, dùng cái gì ta, cái con điếu 10 á, mở ra ha. Hai là mình tháo nguyên cụm này ra, nguyên cụm này ra mình tháo ra, phải tháo luôn cái dắt ở trong cái bo bên này. Rồi nha. Rồi cái cánh quạt này mình muốn tháo ra đó, mình dùng con ngón lết ha, hoặc là cái điếu 10 ha, mình dặn ngược, dặn vô á, dặn ngược vô phải mở ra ha. Tại mấy cái quạt nó có chiều ngược nè, coi nha. Nè. Rồi, xong. Mình hơi bị sét rồi. Rồi, với trường hợp anh chị em mà muốn tháo cái miếng này cái miếng trắng của cái quạt ra nha, thì mình dùng một cái kìm này ha, rất là dễ tháo nè. Mình xí khử cái miếng chốt ra là ok ha. Coi nè, cái kìm nè. Cái chấu đây đó, mình dùng kìm bóp đi thôi là ra nè, bóp cái dầu là ra đó. Đó. Gì nè, thấy chưa, bóp đó thì đã ra ok ha.